Đan điền, những điều căn bản bạn cần biết. Chào bạn. Khái niệm đan điền hay trưởng tiên dược được đề cập đến nhiều trong y học cổ truyền phương Đông cũng như trong khí công và võ thuật. Nói đến đan điền tức là nói đến ba trung tâm năng lượng quan trọng nhất của cơ thể. Đây là các kho lưu trữ và nuôi dưỡng sinh khí với những vai trò và đặc điểm riêng biệt. Ở trong video này, tôi sẽ cùng bạn tìm hiểu sâu vào một số khía cạnh quan trọng về giải phẫu sinh lý bệnh học và trong võ thuật. Ngoài ra, chúng ta cũng sẽ tìm hiểu xem đan điền có mối quan hệ như thế nào với các huyệt đạo trong hệ thống 12 kinh mạch của y học cổ truyền phương Đông và với các luân xa trong hệ thống tâm linh Ấn Độ. Có 3 đan điền, đó là thượng đan điền, trung đan điền và hạ đan điền. Cụ thể, thượng đan điền hay cũng còn được gọi là đan điền thần, có vị trí nằm tại vùng trán, giữa hai lông mày. Nếu nhìn thẳng từ phía trước mặt, vị trí của thượng đan điền tương đương với vị trí của huyệt ấn đường và vị trí của luân xa 6, luân xa con mắt thứ 3. Tuy nhiên, vị trí của thượng đan điền không phải là một điểm giải phẫu cụ thể, mà là một trung tâm sâu xa và trừu tượng. Nó được kết nối với năng lượng tâm linh và ý thức cao hơn, gắn liền với tâm trí, trực giác và cái nhìn sâu sắc về tâm linh. Thượng đan điền cũng tương ứng với các huyệt đạo dọc theo đốc mạch, nhâm mạch cũng như huyệt ngoại kinh. Các huyệt như bách hội trên đỉnh đầu và ấn đường giữa lông mày được coi là có ảnh hưởng đến sự minh mẫn về tinh thần và sự sáng suốt về tâm linh, phù hợp với các chức năng được cho là của thượng đan điền. Về mặt cấu trúc, thượng đan điền được hình dung như một quả cầu sáng, hoặc ít nhất cũng là một điểm sáng ở giữa trán. Về mặt giải phẫu, thượng đan điền tương ứng với thùy trán của não và tuyến tùng. Tuyến có liên quan mật thiết đến sự hiểu biết sâu sắc về tâm linh và điều hòa nhịp sinh học. Qua đây, chúng ta cũng có thể hình dung được vai trò của thượng đan điền trong ý thức sâu sắc của con người. Cụ thể, thượng đan điền gắn liền với các chức năng nhận thức cao, sự thấu hiểu tâm linh, trực giác và tinh thần minh mẫn. Thượng đan điền được coi là trung tâm của ý thức, sự giác ngộ và trí tuệ ở mức cao. Việc kích hoạt trung tâm này được cho là có thể nâng cao khả năng nhận thức, khả năng sáng tạo và kết nối sâu sắc hơn với bản thân tâm linh của một người. Trong võ thuật, thượng đan điền rất quan trọng trong việc phát triển sự tập trung, tư duy chiến lược và khả năng đoán trước và đọc được ý định của đối thủ. Thượng đan điền tăng cường sự minh mẫn về tinh thần và tăng cường sự tập trung, điều cần thiết cho các chiến lược chiến đấu và phòng thủ hiệu quả. Trung đan điền hay cũng còn được gọi là đan điền khí, nằm ở trung tâm của ngực, ngang với tim. Do đó, vùng này đôi khi cũng còn được gọi là trung tâm tim. Cụ thể, trung đan điền nằm ở ngang mức của trái tim. Trung tâm này gắn liền với năng lượng cảm xúc và sự điều hòa khí, tức năng lượng sống. Nó thường liên quan đến tim và phổi và được cho là có ảnh hưởng đến sức khỏe cảm xúc và sức khỏe tổng thể. Cấu trúc và giải phẫu. Trung đan điền được hình dung như một quả cầu rạng rỡ hoặc một chưởng năng lượng ở ngực. Về mặt giải phẫu, nó tương ứng với tim và tuyến ức. Tuyến ức đóng vai trò then chốt trong hệ thống miễn dịch, đặc biệt là trong sự phát triển của tế bào T, một loại tế bào bạch cầu quan trọng trong hệ thống miễn dịch của cơ thể. Chức năng và sinh lý. Trung đan điền gắn liền với sự cân bằng cảm xúc, tình yêu, lòng trắc ẩn và sức khỏe cảm xúc tổng thể. Nó được coi là trung tâm của năng lượng cảm xúc và rất quan trọng để điều chỉnh cũng như duy trì sự ổn định về cảm xúc. Việc trau dồi đan điền này nuôi dưỡng một trạng thái hài hòa, tính từ bi và lòng vị tha. Trong võ thuật, trung đan điền giúp người tập quản lý cảm xúc, duy trì sự bình tĩnh trước áp lực và phát triển tư duy từ bi và kiên cường. Sự điều tiết cảm xúc này rất quan trọng để duy trì sự tập trung và bình tĩnh trong quá trình tập luyện và chiến đấu. Hạ đan điền. Vị trí. Hạ đan điền hay cũng còn được gọi là đan điền tinh, nằm ở phía dưới rốn, có trung tâm cách rốn khoảng 2-3 ngón tay và cách bề mặt ngoài bụng vài cm. Đây là trung tâm năng lượng chính và thường được coi là quan trọng nhất. Nó gắn liền với sức sống thể chất, năng lượng sinh sản và việc lưu trữ tinh chất. Đây chính là trọng tâm cân bằng trong cơ thể và đóng một vai trò quan trọng trong võ thuật để tạo ra sức mạnh, sự ổn định và khả năng tự cân bằng.
Vị trí của hạ đan điền gần như trùng khớp với một huyệt có tên là khí hải nằm trên nhâm mạch. Cấu trúc và giải phẫu. Hạ đan điền được hình dung như một quả cầu hoặc một trung tâm năng lượng nằm sâu trong vùng bụng dưới. Về mặt giải phẫu, nó tương ứng với khoang bụng dưới, nơi có cơ quan sinh sản và phần dưới của hệ thống tiêu hóa. Nó thường được coi là cốt lõi của cơ thể, cả về thể chất lẫn năng lượng. Chức năng và sinh lý. Hạ đan điền là trung tâm chính để lưu trữ và nuôi dưỡng khí. Nó gắn liền với sức sống thể chất, sức chịu đựng, nền tảng và sự cân bằng. Khu vực này rất quan trọng đối với sức khỏe tổng thể vì nó chi phối năng lượng nền tảng của cơ thể và hỗ trợ chức năng của các cơ quan và hệ thống khác. Trong võ thuật, hạ đan điền là nền tảng để tạo ra sức mạnh, sự ổn định và chuyển động hiệu quả. Nó đóng vai trò là nguồn sức mạnh thể chất và sự cân bằng, cho phép các võ sĩ thực hiện các kỹ thuật mạnh mẽ và duy trì sự ổn định trong khi chiến đấu. Việc thực hành luyện tập với đan điền giúp tăng cường sức mạnh cốt lõi và dự trữ năng lượng cần thiết cho hiệu suất vận động dẻo dai và bền vững. Đan điền với các huyệt đạo. Nói về các huyệt châm cứu mà từ trước đến nay chúng ta vẫn từng đề cập. Chúng là những điểm chính xác dọc theo kinh tuyến, nơi mà khí chạy qua, được kích thích và điều hòa. Mỗi huyệt có một vai trò riêng biệt và được áp dụng trong châm cứu và bấm huyệt để điều trị các tình trạng sức khỏe cụ thể. Chúng ảnh hưởng đến các cơ quan và hệ thống cụ thể. Trong khi đó thì, các đan điền lại là những trung tâm năng lượng rộng lớn hơn, lưu trữ và nuôi dưỡng khí, ảnh hưởng đến dòng chảy và sự cân bằng năng lượng tổng thể trên toàn cơ thể. Chúng không được sử dụng theo cách cụ thể giống như các huyệt đạo nói trên, nhưng đóng một vai trò quan trọng trong các phương pháp luyện tập điều vận khí như khí công và võ thuật để quản lý năng lượng tổng thể và tu luyện tâm trí. Đan điền với các luân xa. Mối quan hệ giữa các đan điền trong triết học và y học Trung Quốc và các luân xa trong truyền thống tâm linh Ấn Độ nêu bật sự tương đồng trong vai trò của chúng là trung tâm năng lượng, mặc dù có nguồn gốc từ các bối cảnh văn hóa và triết học khác nhau. Thượng đan điền và luân xa. Thượng đan điền nằm ở trung tâm não, có liên quan đến ý thức cao hơn, sự sáng suốt về tâm linh và tinh thần minh mẫn trong truyền thống triết học Trung Quốc. Về mặt khái niệm, nó phù hợp với luân xa con mắt thứ ba trong truyền thống tâm linh Ấn Độ. Nó chi phối trực giác, nhận thức ngoài tầm nhìn thông thường và nhận thức tâm linh. Cả thượng đan điền và luân xa con mắt thứ ba đều có liên quan đến việc nâng cao nhận thức, phát triển tâm linh và suy nghĩ rõ ràng. Trung đan điền và luân xa. Trung đan điền nằm ở giữa ngực, gắn liền với cảm xúc, lòng trắc ẩn và ý thức lấy trái tim làm trung tâm trong triết học Trung Quốc. Nó tương quan với luân xa tim trong truyền thống Ấn Độ, chi phối tình yêu, lòng trắc ẩn và sự cân bằng cảm xúc. Cả trung đan điền và luân xa tim đều ảnh hưởng đến cảm xúc hạnh phúc, sự đồng cảm và sự tích hợp của tình yêu và lòng trắc ẩn trong cuộc sống hàng ngày. Hạ đan điền và luân xa. Hạ đan điền nằm ở vùng bụng dưới, gắn liền với sức sống thể chất, năng lượng nền tảng, tức khí và sức khỏe sinh sản trong y học Trung Quốc. Nó tương ứng với luân xa xương củng trong triết học truyền thống Ấn Độ. Nó chi phối sức mạnh cá nhân, sự tiêu hóa và chuyển hóa. Cả hạ đan điền và luân xa xương củng đều ảnh hưởng đến sức mạnh thể chất, sức sống và sự chuyển hóa năng lượng trong cơ thể. Các phương pháp thực hành như khí công, yoga và thiền nhằm mục đích hài hòa dòng năng lượng qua các đan điền và luân xa, thúc đẩy sự cân bằng giữa các khía cạnh thể chất, cảm xúc và tinh thần. Tóm lại, sự hiểu biết và tu luyện đan điền là điều cần thiết đối với những người thực hành y học cổ truyền phương Đông, khí công và võ thuật. Mỗi đan điền đáp ứng một mục đích riêng trong việc duy trì sức khỏe thể chất, cân bằng cảm xúc và phát triển tinh thần. Bằng cách tập trung vào các trung tâm năng lượng này, bạn có thể đạt được trạng thái hài hòa, nâng cao khả năng thể chất và sức khỏe tổng thể. Cách tiếp cận toàn diện này nhấn mạnh đến sự liên kết giữa cơ thể, tâm trí và tinh thần. Chúc bạn sức khỏe. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.